Trời đổi gió rồi. Có lẽ miền Trung sắp lại phải gồng mình nữa. Đề nghị bà con chằng chống nhà cửa, di chuyển khỏi vùng ngập thấp. Vô nhà đi con, gió sắp lớn rồi đó. Bão số 12 đang tiến vào miền Trung. Nhiều khu vực có nguy cơ ngập sâu. Mình phải đi giúp, không thể để bà con chống chịu một mình. Cảm ơn con nghe. Giữ ấm nha, đừng ra mưa nữa. Mình đi liền bây giờ, kẻo nước dâng cao quá. Đi mạnh giỏi nghe. Nhanh tay chút ngang, bão tới rồi đó. Cảm ơn ngang Hải, coi chừng trượt. Được 12 thùng rồi cô Mây ơi. Ê, mấy em, cần giúp không? Cô Mây hả? Tụi em chờ cô hoài đó. Trời đất ơi, cô tới thiệt hả? Bão nào cũng qua. 1, 2, 3. Trời ơi, càng vô sâu gió càng dữ. Nhưng còn mấy xã trong kia, mình phải tới được. Cô Mây, bão ri mà cô không sợ thiệt hả? Sợ chứ, nhưng sợ rồi cũng phải đi thôi. Ai lo cho bà con. Ngoan ha, rồi bão cũng qua mà. Thiên nhiên dữ lắm, nhưng lòng người Việt mình còn kiên cường hơn. Vì thương nhau nên chẳng ai chịu đứng yên. Xe không qua được rồi, xuống đi bộ nghe. Phía trước còn dốc, cẩn thận kẻo trượt đó. Chậm thôi, đừng bước vội. Ổn rồi, cứ nhìn vô tôi, đừng nhìn xuống. Cô Mây ơi, Ván chỗ ni sắp gãy rồi. bình tĩnh. Đi từng người thôi, giữ chặt dây. Cô Mây ơi, tôi trượt rồi. Giữ chặt tay tôi, đừng buông ra, nghe không? Cẩn thận, cầu sắp gãy rồi. Thấy chưa? Nói đừng nhìn xuống mà. Tôi tưởng té xuống là tiêu luôn rồi đó. Thôi, qua được rồi, còn thở là còn đi được ha. Ráng thêm chút nữa nghe, mai chắc trời bớt mưa thôi. Tới được bản rồi là mình ổn ha. Còn mấy cây số nữa thôi. Nghĩ lại giờ còn sợ á chị. Ừ, mà giờ còn nói cười được là may lắm đó nghe. Dì ơi, bên kia có chỗ cao hơn đó. Con đưa dì qua nghe. Cảm ơn con. Trời thương mấy đứa quá. Còn chút nữa thôi dì, lên tới rồi nè. Có mái che, có đồ khô nghe. May quá, có mấy đứa về kìa. Rồi tụi con giúp thêm người dưới kia nữa. Không ai bị bỏ lại đâu. Dì ăn chút cho khỏe nghe. Tụi con còn nhiều đồ lắm. Cảm ơn con. Còn mấy thùng mì để góc kia đi. Mai phát tiếp cho dưới suối. Trời bớt mưa rồi ha. Chắc người dưới kia đỡ lạnh hơn chút. Bão yên, mà đường chắc vẫn ngập. Chắc lại phải chèo vô nữa quá. Ừ, thì mình chèo thêm lần nữa. Chỗ này hồi trước là sân đình đó. Giờ chỉ còn nước thôi ha. Có ai? Cứu tôi với. Ở đó có người, cháu tới liền. Mấy đứa thiệt là giỏi quá. Cụ ngồi yên nghe. Chút nữa tụi con chở vô chỗ an toàn. Hên thiệt, nước lên nhanh ghê. Ừ, nhưng kịp là mừng rồi. Còn nhiều người lắm. Hải, coi chừng gió lên đó nghe. Thấy rồi. Mây đen kéo lẹ quá. Bám chắc vô, sống tới nữa đó. Giữ hàng, giữ hàng, giữ thuyền. Cứu con với. Mây, cẩn thận. Có bé bị cuốn kìa. Giữ thuyền gần bé nghe. Cố lên con, có cô rồi. Giữ chặt cô nghe, đừng buông ra. Mày ơi, Giữ chặt nghe, tụi anh tới rồi. ném dây cho em, bên này nè. Giữ chặt nghe, kéo lên. Kéo mạnh lên, mây sắp lên rồi. Ổn chưa Mây? Ổn rồi, có bé kìa. Chèo qua nhanh lên. Cẩn thận nghe Mây, cây trơn lắm. Đừng sợ nghe con, cô tới rồi. Con sợ quá. Không sao đâu, có cô rồi nghe. Có tiếng chó con kìa. Coi chừng bén ngang Mây. Tội nghiệp mấy đứa nhỏ quá. Không sao đâu, ngoan nha.
Con người là còn tất cả. Cô giữ sức nha, mai tụi con còn quay lại nữa. Ngoan ngang, đừng sợ. Thoát rồi, tội nghiệp ghê. Cẩn thận bước, chỗ này trơn đó. Coi chừng cây ngã. Không sao đâu dì ơi, con kéo kịp rồi. Dì lau người đi, kẻo lạnh. Con nghe. Chút xíu nữa là trúng cây rồi đó chị. Giữa nước dữ và thiên tai, chỉ có lòng thương đồng bào mớn không chìm. Chú ráng chịu chút ngang, con rửa rồi băng lại cho sạch. Hết bão rồi. Chị ơi, cảm ơn chị Mây nha. Ráng giữ ấm ngang, mấy bữa nữa nắng nhiều rồi đó. Về kịp lúc nước rút rồi ha. Cười đi mấy đứa, trời lại đẹp rồi. Ai còn thiếu nước không? Con đưa thêm nghe. Cảm ơn con, trời Phật phù hộ mấy đứa. Ráng nha, vài bữa nữa nắng nhiều, mình lại trồng được lúa. Chị Mây khỏe dữ hen. Ở đây ai cũng mạnh hết trơn à. Mấy đứa ơi, nghỉ tay uống nước đi. Nước mát như trời thương vậy đó. Mây có tụi nhỏ, chứ không làng mình còn ướt tới Tết. Dạ, tụi con vui lắm bác ơi, làng mình khỏe lại rồi. Bác đốt rơm mà khói bay như mây luôn á. Thêm miếng cá kho nè, ai ăn cơm cháy không? Cho tôi cơm cháy, giòn mới ngon. Dạ, cụ ăn cơm cho nóng nha. Cảm ơn con, cơm này ngon như cơm nhà vậy đó. Cô là người hùng đó. Cảm ơn con nha, đẹp quá trời luôn. Sau bão, trời lại xanh. Và lòng người cũng vậy. Khi gió ngừng thổi, lòng người vẫn còn ấm. Bữa đó gió bay cả dép, Mây chưa bay mình. Ăn miếng cam đi, cam này trôi mà còn ngọt nè. Thấy bà con cười vậy là con khỏe lại rồi đó. Con người là còn hy vọng. Giỏi lắm, qua hết rồi nha. Bão tan, lòng người Việt lại càng gắn kết.